bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một chiếc vương miện cho bé dễ thương như thế này nha. Các bé đầy tháng đội lên đó các bạn, đi chụp hình rất là thấy cưng luôn. Hoặc là những cái bé lớn hơn thì các bé có thể là hóa thân thành những nàng công chúa, rất là đáng yêu luôn. Mình sẽ kết hợp cái vương miện này với áo tròn hoặc là váy đầm, rất là thích hợp luôn nha các bạn. Cũng rất là dễ móc luôn. Những bạn mà mới biết móc á, thì chúng ta vào ngay cái clip này để chúng ta thực hành nha. Và kim móc hôm nay á, mình sẽ sử dụng là kim móc 3.0mm nha các bạn. Cái video là mình quên cái cập nhật cái size kim á, bây giờ mình cập nhật cho các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu móc nha các bạn. Mình sẽ làm cái chiếc vương miện hợp với cái bộ đồ mà chúng ta mặc nên nha các bạn. Thì ở đây cái vương miện này mi làm màu đỏ, vì cái áo tròn màu đỏ thì mà mi sẽ chọn cái miêu cô tông nha. Thì các bạn thích cái loại nào thì các bạn sẽ làm như thế. Chủ yếu là các bạn dựa theo cái chu vi vòng đầu á, để mà các bạn tính cái số mũi móc xích. Mã màu đỏ là 10 này nha các bạn. Các bạn có thể là tìm mua. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình một hàng nút, cái cắt len, kim khâu len cũng như là kim chỉ may nha các bạn. Một số đơn giản như vậy thôi. Cái mẫu này cũng khá là đơn giản này các bạn. Các bạn sẽ tận dụng cái mẫu này để mà chụp hình cho bé xinh xinh đó các bạn, rất là dễ thương luôn. Bé cứ nằm đó và mình đội cái vương miện cho bé là giống như máy stereo đó các bạn. Rất là hay ha. Đây là cái phần mà mình lưu ý cho các bạn nè. Các bạn ví dụ như mình sẽ tạo một cái vòng tròn á các bạn. Cái vương miện đội vừa với cái chu vi vòng đầu của bé thì nó sẽ như thế nào? Nó nhỏ hơn chu vi 1cm cũng ok các bạn. Thì các bạn cứ lấy cái số đo vòng đầu nè. Ví dụ như là 3 tháng đi, 3 tháng là 38. 38 các bạn sẽ chia ra 3,14 nha. Nó bằng cái số cm nào đó. Thì các bạn sẽ khởi tạo cái dãy móc xích bằng với cái chu vi đó nha. Hoặc là các bạn có thể là lùi lại 1cm cho mình và tương ứng nè các bạn. Thì ở đây bữa nay các bạn có thể là dựa vào của mình để mà các bạn phân chia nha. Ví dụ như 60 móc xích đó các bạn, là số chia hết cho 5. Số chia hết cho 5 là được nha các bạn. Sau khi bạn có được một số chia hết cho 5 thì các bạn sẽ cộng thêm 3 nữa. Là ví dụ như 60 chia hết cho 5, ok, cộng thêm 3 nữa, các bạn sẽ gầy là 63 mũi móc xích nha các bạn. Thì 63 mũi móc xích đó thì các bạn có thể sử dụng cho bé từ 0 đến 3 tháng. Còn từ 3 đến 6 tháng thì các bạn có thể là cộng lên, nhưng mà số chia hết cho 5 giùm mình nha. Ví dụ như mình làm chẵn là 70 đi, 70 á, thì mình sẽ móc là 70 cộng 3 là 73 nha các bạn. Rồi hôm nay là mình sẽ móc là 70 cộng 3 là 73 nha. Tại vì còn dựa vào cái số vòng đầu nữa các bạn, cho nên là mình sẽ dùng là 70. Với lại cái tay móc của mình nó hơi lỏng á. Rồi bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái dãy móc xích nè. Lớn hơn nữa các bạn có thể là sử dụng số 85 nha các bạn. 85 chia hết cho 5 á. 85 mà cộng thêm 3 nữa là 88. Các bạn sẽ gầy là 88 mũi nha. Rồi ở đây mình sẽ tạo là 73 nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mình đã móc được một đoạn 73 mũi móc xích rồi nè các bạn. Nè, khi mà các bạn gộp lại thành một cái vòng tròn á, là cái vòng tròn nó như thế này nè các bạn. Nó cũng sẽ to rồi nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc cho mình. Bây giờ mình sẽ lùi lại một cái chân móc nha. Bỏ một cái chân móc đầu tiên này nè, lùi lại cái chân móc thứ hai. Thay vì các bạn sẽ móc vào cái nhánh này, móc vào cái nhánh này nè, thì không, các bạn sẽ xoay lại cho mình nha. Chúng ta sẽ móc vào ở cái phần nhô lên. Ở cái phần nhô lên ở phía sau này các bạn. Đây, ở phía sau của mình nó có những cái điểm nhô lên nè. Đây, một cái nhô lên, một cái nhô lên, một cái nhô lên. Chúng ta sẽ móc vào những cái nhô lên ở mỗi chân móc là một mũi đơn nha các bạn.
để chúng ta làm cái hàng đầu tiên nó sẽ đẹp mắt hơn và không cần viền lại. Đó, các bạn cứ đâm kim vào cái phần nhô lên á, các bạn móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn nha. Cứ móc như vậy đến cuối hàng. Mình đã móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Và chúng ta để ý nè, cái phần bên đây chúng ta có 2 chân móc, phần bên đây chúng ta cũng có 2 chân móc, như vậy nó sẽ đẹp hơn nè các bạn. Rồi các bạn sẽ quay ngược cái đầu móc này lại cho mình nha. Đâm kim vào cái chân móc thứ nhất, các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Các bạn làm cho mình hàng này và cái hàng tiếp theo nữa là mũi móc đơn hết nha các bạn, tức là 3 hàng là mũi móc đơn nè, chừa 3 mũi cuối cái hàng thứ 3 lại cho mình nha. Đây các bạn, mình còn 3 cái chân móc nè. Các bạn móc lên một móc xích cho mình nha, bỏ qua một chân móc, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp, các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Chân móc cuối cùng các bạn móc cho mình một mũi móc đơn nè. Chúng ta tạo một cái lỗ để mà chúng ta gài nút nè các bạn. Cái nút này nó nhỏ nè, thì cái này gài ổn rồi nha. Rồi các bạn sẽ xoay ngược đầu móc lại, khỏi cần lên móc xích đâu nha các bạn. Chúng ta sẽ làm cái hàng này là hàng mũi đơn nữa nha. Mỗi cái chân móc nè, chúng ta sẽ móc một mũi đơn, móc vào trong cái lỗ này một mũi đơn luôn nè. Rồi các bạn sẽ móc lần lượt cho mình đến cuối hàng. Mình đã móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Sau đó là các bạn sẽ lên hàng thứ 5 cho mình nha. Móc lên 2 mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại. Các bạn sẽ bỏ qua cho mình là chân móc đầu tiên này, 1 nè, 2, 3 nè. Đâm kim vào cái chân móc thứ tư này nè các bạn. Các bạn móc cho mình 3 mũi móc kép. Sau đó các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Đâm kim. Các bạn sẽ thấy nè, 2 cái nhánh ở trong người mình nè các bạn. Đâm kim xuyên qua 2 cái nhánh này nè nha. Các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Sau đó các bạn lại tiếp tục móc vào cái chân móc ở phía dưới 3 mũi móc kép. Cái chân móc mà mình đã móc 3 mũi móc kép trước đó các bạn. Đây, chúng ta đã được một cái vương miện đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ đếm nè các bạn. 1, 2, 3, 4. Đâm kim vào cái chân móc thứ 5, các bạn lại móc cho mình một cụm như thế. 3 kép. Sau đó lên 3 xích. Đâm kim vào 2 cái nhánh ở phía trong, các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Sau đó tiếp tục móc vào đây 3 kép. Mình đã được 2 cái vương miện rồi nè các bạn, 2 cái họa tiết nè. Rồi bây giờ các bạn lại đếm cho mình 1, 2, 3, 4, 5. Đâm kim vào chân thứ 5. Rồi các bạn sẽ tạo cho mình lần lượt như vậy đến cuối hàng nha. 3 xích, đâm kim vào một mũi đơn, tiếp tục là 3 mũi móc kép vào cùng một chân. Mình đã móc đến cuối cùng rồi nè các bạn. Còn 3 chân móc nè, 1, 2, 3. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép nha. Tại vì bên đây chúng ta lên 2 móc xích nè, 2 móc xích bằng với một mũi nửa kép, thì ở đây chúng ta sẽ trả về một mũi nửa kép. Các bạn móc lên một móc xích, kéo và cắt len nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ giấu những cái sợi len thừa này vào trong mũi móc cho mình. Sau đó là các bạn sẽ để cái phần này nè, mai cái hạt nút các bạn, mai cái hạt nút đây, sao cho vừa với cái hàng nút nha. Rồi chúng ta sẽ được một cái phơm như thế này nè các bạn. Sau đó là chúng ta sẽ đội lên thôi, như thế này nha. Đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm dấu len và đơm nút.
Bây giờ mình đã được một cái phơm vương miện như thế này rồi nè các bạn. Nhà có gì làm đó. Cây nhà lá vườn luôn nha các bạn. Ở chỗ này nè, nếu mà các bạn không có thích kết cái phần nút á, thì các bạn cứ nối hai cái mảnh len này lại với nhau nha, là chúng ta đã được một cái vòng tròn rồi. Cũng được nữa, chúng ta sẽ không có bị lỗ hai cái họa tiết này các bạn. Còn mình làm như thế này nè, để cho nó gọn với lại nó cố định được hơn á các bạn. Ở cái mẫu vương miện sau mình sẽ làm hoành tráng hơn cái mẫu này một tí nha các bạn. Mẫu đó thì mình sẽ kết thêm ngọc trai, với lại mình sẽ móc thêm vài hàng móc nữa. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu vương miện này cũng như là yêu thích cái video này của Mimi Handmade. Các bạn nhớ nhấn thích giùm mình và bình luận nếu mà các bạn đã làm thành công nha. Ủng hộ mình bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết cái video này nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo nha các bạn. Bye bye.